tháng 7 năm 2025, một mốc thời gian đang khiến cả giới khoa học lẫn cộng đồng tâm linh cùng nhìn về với sự dè chừng. Không chỉ là nguy cơ địa chấn hay sóng thần, mà còn là sự xô lệch của từ trường hành tinh, những giấc mơ kỳ lạ trùng khớp đến rợn người và sự cộng hưởng kỳ bí giữa cảm xúc loài người và nhịp đập của trái đất. Tatsuki Ryo, một họa sĩ không tên tuổi, đã vẽ ra điều này từ năm 1999 và giờ đây, hàng loạt tín hiệu đang xuất hiện trong thực tế. Vậy, điều gì đang thực sự chờ đợi nhân loại sau tháng 7 năm 2025? Đây không phải là lời khẳng định, đây là một góc nhìn. Và có thể, đó là lời cảnh báo mà chúng ta không nên bỏ qua. 1. Biến động từ trái đất. Khi lõi hành tinh không còn ổn định, trái đất không còn ổn định, đó không phải là lời ví von thi vị, mà là thực trạng đang được ghi nhận bởi các hệ thống địa chấn toàn cầu. Trong một ngày duy nhất tại Hokkaido, Nhật Bản, đã có 6 đợt rung chuyển liên tiếp được mô tả là dư chấn dây chuyền phi logic, tức là không tuân theo bất kỳ nhịp điệu địa chất nào từng được con người ghi nhận. Các đợt địa chấn xảy ra ngắt quãng, có lúc mạnh, có lúc nhẹ, nhưng mật độ thì dày đặc bất thường. Đây không còn là hiện tượng riêng lẻ, mà là dấu hiệu của một hệ thống địa tầng đang thay đổi cấu trúc vận hành ở cấp độ nền tảng. Nhiều nhà địa vật lý đã không ngần ngại gọi đây là co giãn dị thường của vỏ trái đất, một cụm từ mang tính cảnh báo cao độ. Điều đáng sợ là những biến động ấy không chỉ diễn ra ở bề mặt mà còn phát sinh từ sâu bên trong lõi hành tinh, nơi mà con người chưa từng tiếp cận được một cách trực tiếp. Theo báo cáo từ các trạm quan trắc vệ tinh quốc tế, từ trường địa cầu, lớp lá chắn vô hình bảo vệ sự sống khỏi bức xạ mặt trời đang suy yếu nhanh đến mức chưa từng được ghi nhận trong lịch sử hiện đại. Sự suy yếu này không chỉ là số liệu thống kê, mà đã bắt đầu gây ảnh hưởng rõ rệt đến các hệ thống viễn thông và điều hướng toàn cầu. Khu vực Nam Đại Tây Dương, trải dài từ bờ biển Brazil đến vùng Tây Phi, hiện đang là điểm mù từ trường lớn nhất thế giới. Tại đây, vệ tinh liên tục bị gián đoạn tín hiệu, nhiễu loạn dữ liệu, thậm chí mất kết nối tạm thời. Điều này đặt ra một nguy cơ cực kỳ nghiêm trọng nếu từ trường tiếp tục suy giảm, công nghệ định vị, hệ thống truyền dẫn tín hiệu và cả hạ tầng quốc phòng phụ thuộc vào vệ tinh có thể rơi vào tình trạng mất kiểm soát. Khi lớp lá chắn này yếu đi, trái đất như một cơ thể bị rách tấm áo giáp, phơi bày trước bão bức xạ mặt trời, và đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Sự sụt giảm từ trường hiện tại đang được các nhà khoa học đặt nghi vấn là dấu hiệu ban đầu của một chu kỳ đảo cực từ, hiện tượng đảo ngược cực Bắc và cực Nam của hành tinh. Trong lịch sử địa chất, điều này từng xảy ra nhiều lần và mỗi lần đều kéo theo những chuỗi biến động khốc liệt. Sự kiện đảo cực gần nhất được ghi nhận là cách đây khoảng 41.000 năm, khi từ trường hoàn toàn đổi chiều và mất ổn định trong gần 800 năm. Hệ quả là khí hậu toàn cầu đảo loạn, động đất xảy ra ở những vùng vốn yên bình, nhiều loài động vật tuyệt chủng cục bộ và trật tự tự nhiên bị xáo trộn nghiêm trọng. Điều này không phải là kịch bản tận thế mang màu sắc hư cấu, mà là những gì đã được ghi lại bằng địa tầng, bằng hóa thạch và tài liệu khoa học khảo cổ. Giới nghiên cứu cảnh báo, trục Bắc Từ hiện đang dịch chuyển với tốc độ nhanh chưa từng thấy, từ Canada sang Siberia, và vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Câu hỏi được đặt ra không còn là liệu đảo cực có xảy ra hay không, mà là khi nào. Bởi các dữ liệu hiện tại không cho phép con người tiếp tục ngó lơ. Một hành tinh không còn đứng yên, không còn cân bằng từ trường, không còn vững chắc ở lớp vỏ, chính là khởi điểm của một chu kỳ mới, có thể là kiến tạo, có thể là thanh lọc, hoặc tồi tệ hơn, là cả hai đồng thời. Điều đáng lo là sự thay đổi này đến không phải từ một sự kiện đột ngột mà là từ hàng loạt phản ứng dây chuyền đang âm thầm diễn ra. Trái đất không hề báo trước bằng tiếng nổ lớn, nó cảnh báo bằng những lệch nhẹ trong trục quay, những cơn dư chấn ngắt quãng, những dị thường từ trường và những dòng plasma mặt trời tác động lên tầng khí quyển. Tất cả đang diễn ra đồng thời, trên cùng một bản đồ, trong cùng một thời gian, năm 2025. Đối với loài người, đây không chỉ là một thách thức về mặt khoa học mà còn là một thử thách về tư duy sinh tồn. Không thể trông chờ vào các dự báo chính xác tuyệt đối. Điều có thể làm được là nhận diện các tín hiệu và hành động sớm để giảm thiểu thiệt hại. Một hành tinh mất cân bằng từ trường đồng nghĩa với nguy cơ rối loạn định hướng ở các loài chim di cư, cá voi và có thể cả hệ thần kinh con người, vốn cũng vận hành bằng dòng điện sinh học nhạy cảm với từ trường. Bạn có thể cảm thấy bất an, mất ngủ, tim đập nhanh, cảm xúc thất thường mà không rõ lý do. Đừng vội đổ lỗi cho stress. Rất có thể bạn đang cảm nhận những dao động tinh vi từ chính lòng đất, từ bầu trời, từ trục dung của hành tinh này đang thay đổi. Để bảo vệ mình, điều đầu tiên không phải là chạy trốn, mà là hiểu đúng bản chất biến động. Cần trang bị kiến thức về sinh thái vĩ mô, về khí hậu, địa chất, từ học và khả năng ứng phó khi hệ thống công nghệ gặp sự cố. Cần cập nhật liên tục cảnh báo từ các trung tâm giám sát địa chấn và khí tượng quốc tế. Nhưng sâu xa hơn, cần một sự tỉnh thức về mặt nhận thức. Trái đất không phải một cỗ máy vô tri, nó sống, nó thở, nó phản ứng. Và khi nó bắt đầu chuyển động từ lõi, loài người buộc phải thay đổi từ tâm thức nếu muốn còn chỗ đứng sau cơn tái cấu trúc toàn cầu đang tới gần. 2. Giấc mơ cảnh báo khi tiềm thức chạm tới tầng địa chấn. Không phải mọi lời cảnh báo đều đến từ những công trình nghiên cứu, phòng thí nghiệm hay hội thảo khoa học. Đôi khi, nó khởi phát từ một nơi khó tin nhất, tiềm thức. Tatsuki Ryo, một họa sĩ manga ẩn danh sống tại Kyoto, Nhật Bản, không phải là nhà địa chất, không có học vị cao cấp, càng không phải là chuyên gia về thiên tai.
Nhưng điều bà đã thể hiện trong tác phẩm xuất bản năm 1999 khiến hàng ngàn người sau này phải rùng mình. Cuốn truyện tranh ấy có tựa đề Tương lai tôi đã thấy, một cái tên nghe như tiểu thuyết viễn tưởng, nhưng nội dung lại hoàn toàn đi ngược xu hướng giải trí thời bấy giờ. Không có nhân vật siêu năng lực, không có mối tình học đường, không có hư cấu ly kỳ, chỉ là những phân cảnh chi tiết về các hiện tượng thiên nhiên được miêu tả theo giấc mơ của chính bà. Đặc biệt, trong một khung truyện, bà vẽ nên cảnh động đất dưới đáy biển và sau đó là cơn sóng thần khổng lồ quét qua vùng duyên hải Nhật Bản. Hàng chục năm sau, trận động đất 9.0 độ Richter tại Tohoku năm 2011 đã khiến gần 20.000 người thiệt mạng, còn cuốn manga ấy trở thành một chủ đề bí ẩn trong giới sưu tầm underground. Không ai lý giải được vì sao một họa sĩ vô danh có thể tiên đoán gần chính xác đến vậy. Nhưng câu chuyện không dừng ở đó. Từ năm 2021, Tatsuki Ryo tiếp tục chia sẻ về một giấc mơ mới, lần này kỳ lạ hơn, lặp đi lặp lại với nội dung ngày càng rõ nét. Một đại thảm họa xảy ra trong tháng 7 năm 2025, không chỉ là sóng thần đơn thuần. Giấc mơ mô tả chi tiết cảnh biển sôi sục ở phía nam Nhật Bản, xuất hiện những bong bóng khổng lồ trồi lên từ lòng đất như thể có thứ gì đó đang hô hấp từ đáy biển sâu. Trong khung cảnh đó, bà nhìn thấy hai thực thể kỳ dị có hình dạng giống rồng, bay giữa bầu trời đêm, vạch ra một đường sáng hình thoi nối các điểm Nhật Bản, Đài Loan, Indonesia và quần đảo Bắc Mariana. Đáng sợ ở chỗ, chính khu vực này được các nhà địa chất xếp vào vùng nguy hiểm nhất của vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi có mật độ núi lửa và đứt gãy địa tầng dày đặc nhất hành tinh. Liệu đó chỉ là ngẫu nhiên, hay là một loại tiếp nhận dữ liệu từ tiềm thức con người mà khoa học chưa thể lý giải? Tại rãnh Huku gần đảo Okinawa, nơi nằm sát cạnh khu vực mà Tatsuki nhắc đến, các trạm đo địa nhiệt và radar sóng siêu âm đã bắt đầu ghi nhận hiện tượng bong bóng khí địa nhiệt nổi lên mặt biển. Đây là loại hiện tượng chỉ xảy ra khi có chuyển động lớn dưới lòng đất, thường là tiền đề cho động đất dưới đáy biển hoặc phun trào magma âm thầm. Điều này khiến những người từng xem qua giấc mơ của Tatsuki bắt đầu cảm thấy rùng mình. Hình ảnh bà mô tả không chỉ còn là chuyện trong tranh. Đặc biệt, đường sáng hình thoi nối 4 điểm kể trên trùng khớp với khu vực mà các chuyên gia địa chấn gọi là tứ giác điện tử, nơi tập hợp 4 bảng kiến tạo đang trong giai đoạn ma sát tăng tốc. Nếu một trong số đó sụp xuống, toàn bộ vùng hình thoi có thể sẽ kích hoạt hiệu ứng domino địa chất. Điều trùng hợp kỳ lạ này khiến giới nghiên cứu bắt đầu đặt câu hỏi về khả năng tiếp nhận thông tin của não bộ con người, không phải từ dữ liệu hiện hữu, mà từ các tầng rung động sâu hơn trong tiềm thức tập thể. Giấc mơ của Tatsuki không dừng lại ở những hình ảnh thảm họa. Trong phần cuối cùng của kịch bản, bà nhìn thấy có một cây cầu khổng lồ bắc ngang qua vùng đất hoang tàn, một biểu tượng kỳ dị như ranh giới giữa sự sống và cái chết. Bà không gọi đó là ngày tận thế, bà dùng một cụm từ rất đặc biệt, truyền giao. Truyền giao điều gì? Cho ai? Và từ đâu đến? Câu hỏi ấy không ai có thể trả lời, nhưng lại khiến hàng vạn người rung động. Bởi trong bối cảnh địa chất bất ổn, khí hậu cực đoan và tần số địa cầu đang thay đổi, một phần nhân loại bắt đầu cảm thấy rằng chúng ta không chỉ đơn thuần đứng trước nguy cơ vật lý, mà còn là một sự chuyển đổi sâu hơn về tầng năng lượng, tầng nhận thức, thậm chí là tầng tiến hóa. Một blogger Nhật từng tìm gặp Tatsuki sau thảm họa năm 2011, hỏi rằng làm sao bà biết trước điều đó. Bà chỉ trả lời bằng một câu, có những thứ không thể nhìn thấy bằng mắt, nhưng nó gõ cửa bạn trong giấc ngủ mỗi đêm. Đây không phải là tuyên bố khoa học, nhưng nó là tiếng nói mà lịch sử từng chứng kiến ở nhiều nền văn hóa cổ. Từ lời tiên tri HOPI ở sa mạc Arizona cho đến truyền thuyết châu Á về ngày trời động, luôn có sự giao thoa giữa trực giác và biến cố. Và trong thế giới hiện đại, khi mọi thứ phụ thuộc vào dữ liệu và logic, một giấc mơ kỳ lạ như của Tatsuki lại là thứ khiến người ta ngỡ ngàng, bởi nó không thể chứng minh, nhưng cũng không thể phớt lờ. Nếu trước đây người ta cho rằng giấc mơ chỉ là sản phẩm dư thừa của não bộ trong lúc ngủ, thì nay, ngày càng nhiều nhà nghiên cứu thần kinh bắt đầu tin rằng giấc mơ có thể là cánh cổng tiếp nhận thông tin phi tuyến tính, nơi não bộ nối kết với trường ý thức tập thể, hoặc với các dạng năng lượng chưa xác định. Trong hoàn cảnh như hiện tại, khi trái đất đang cựa mình từ lõi, khi khí hậu và từ trường biến động bất thường, giấc mơ của một họa sĩ vô danh trở thành lời nhắc nhở nghiêm túc. Đừng chỉ trông chờ cảnh báo từ phòng lab, hãy lắng nghe cả những tín hiệu đến từ phần sâu hơn trong nhận thức. Bởi nếu những gì Tatsuki thấy là đúng, thì tháng 7 năm 2025 có thể không chỉ là thời điểm xảy ra biến cố, mà là mốc mở đầu cho một chu kỳ hoàn toàn mới, nơi thiên nhiên, ý thức và năng lượng vận hành theo một quy luật mà con người chưa từng đối mặt. 3. Hành tinh và ý thức. Khi cảm xúc loài người trở thành tần số ảnh hưởng địa cầu, đã đến lúc con người cần thay đổi cách nhìn nhận về thảm họa tự nhiên, không phải chỉ dưới góc độ vật lý, địa chất hay khí tượng đơn thuần, mà còn phải soi xét lại toàn bộ mối tương tác giữa nội tâm loài người và trường năng lượng của trái đất. Một thực tế mà ngày càng nhiều nhà nghiên cứu trên thế giới đang công nhận, cảm xúc tập thể của con người có thể ảnh hưởng đến từ trường hành tinh. Nói cách khác, những gì con người nghĩ, cảm nhận, sợ hãi hay yêu thương, không chỉ dừng lại ở não bộ cá nhân, mà có thể lan ra, tạo thành các sóng năng lượng tác động lên địa cầu. Viện Nghiên cứu HeartMath của Hoa Kỳ đã thực hiện nhiều thử nghiệm cho thấy, khi một nhóm người cùng tập trung vào trạng thái biết ơn, từ bi hoặc hòa bình, trường điện từ tỏa ra từ vùng tim của họ có thể đồng bộ và cộng hưởng với sóng Schumann, tần số dao động tự nhiên của trái đất, ở mức khoảng 7,83 Hz. Đây không phải là niềm tin huyền bí, đây là dữ liệu khoa học thực nghiệm. Và điều đáng ngạc nhiên là,
Tần số não bộ khi thiền định sâu của các bậc thiền sư cũng dao động trong khoảng 7 đến 8 Hz, gần như trùng khớp tuyệt đối. Điều đó đặt ra một giả thiết nghiêm túc, nếu trái đất là một thực thể sống, thì con người chính là những tế bào trong cơ thể đó. Khi từng cá nhân rối loạn, tiêu cực, lo âu, giận dữ, thì tổng thể hệ sinh thái năng lượng cũng bị ảnh hưởng theo hướng bất ổn. Ngược lại, khi nhiều người đồng thời duy trì sự tĩnh tâm, quân bình và rung động tích cực, thì toàn thể hành tinh cũng có thể dần chuyển sang một trạng thái hài hòa hơn. Trong giai đoạn hiện nay, khi từ trường địa cầu đang suy yếu, khí hậu cực đoan tăng cao, các đứt gãy địa tầng đồng loạt hoạt động, thì việc giữ cho tâm trí tập thể của nhân loại không rơi vào hoảng loạn là một yêu cầu cấp thiết. Không chỉ để giảm áp lực lên xã hội, mà có thể là để giảm chính những phản ứng dây chuyền của địa chất mà ta vẫn tưởng chỉ bị chi phối bởi các yếu tố tự nhiên. Bạn có thể hỏi, làm sao cảm xúc con người, thứ vô hình, có thể tác động tới tầng điện từ địa cầu? Câu trả lời nằm ở chính cơ thể bạn. Trái tim con người phát ra trường điện từ mạnh hơn não bộ đến 100 lần và rộng hơn não gấp 5.000 lần về mặt không gian. Điều đó nghĩa là mỗi khi bạn tức giận, lo lắng hoặc hoang mang, bạn không chỉ đang làm rối loạn nhịp tim cá nhân, mà còn phát ra sóng nhiễu động lên môi trường quanh mình. Khi hàng triệu người cùng hoảng sợ, cùng phát ra tần số tiêu cực, điều đó có thể gây ra hiệu ứng cộng hưởng ngược với hệ thống sinh học của trái đất. Trái lại, nếu hàng triệu người cùng ngồi yên, cùng thiền định, cùng thở chậm lại, cùng giữ lấy một tâm thế an nhiên, thì trường điện từ tổng hợp của loài người có thể trở thành một lớp sóng làm dịu hệ sinh thái. Điều này đã từng được kiểm nghiệm khi các nhóm thiền định quy mô toàn cầu tổ chức các buổi đồng thiền. Và kết quả là, tại các vùng được hướng đến, tỷ lệ tội phạm, bạo lực, tai nạn giảm rõ rệt trong thời gian đó. Trong nhiều nền văn hóa cổ đại, từ Nhật Bản, Bhutan, Việt Nam đến các bộ tộc bản địa châu Mỹ, người ta luôn tin rằng âm thanh tịnh như chuông chùa, tiếng tụng kinh, tiếng niệm chú có thể làm dịu được rung động của đất trời. Và thực tế là, trong các đợt thiên tai lớn, các cộng đồng này không chỉ ứng phó bằng kỹ thuật mà còn bằng nghi lễ rung động, không phải để gọi phép màu mà để điều chỉnh tâm thức tập thể. Khi thiên nhiên nổi giận, con người không thể kiểm soát gió bão, nhưng có thể kiểm soát chính mình. Và sự kiểm soát ấy, nếu đồng bộ hóa, sẽ tạo nên một tấm lưới năng lượng hòa bình đủ sức làm thay đổi cả môi trường từ tính quanh hành tinh. Giới nghiên cứu gọi đây là Global Coherence, sự cộng hưởng toàn cầu. Nó không đến từ sự vận hành của công nghệ mà từ chính sự thay đổi trong nhận thức cá nhân. Điều này quan trọng hơn bao giờ hết trong năm 2025, thời điểm mà nhiều dự báo địa chất, khí tượng và tiên tri dân gian đều chỉ về một giai đoạn bất thường. Nhưng bất thường không đồng nghĩa với tận diệt, nó có thể là một cơ hội để loài người thoát khỏi vòng xoáy vô cảm, tiêu thụ quá mức và bạo lực vô thức, để trở lại với nhịp sống hài hòa hơn, nơi mỗi hành động, lời nói và suy nghĩ đều là những hạt rung tác động đến môi trường sinh thái. Giải pháp cho những biến động sắp tới không chỉ nằm ở công nghệ dự báo, kỹ thuật cứu hộ hay vaccine khí hậu, giải pháp còn nằm trong trái tim mỗi người, một trái tim biết ơn, trầm tĩnh, không dao động theo đám đông. Một trái tim hiểu rằng, sống trên hành tinh này không phải chỉ để tồn tại, mà là để cùng điều chỉnh sự sống. Hãy tưởng tượng, nếu mỗi sáng, thay vì lao ngay vào tin tức giật gân và tranh cãi trên mạng, bạn dành vài phút để thở chậm, cảm nhận tần số đất dưới chân mình. Nếu mỗi tối, thay vì trôi vào giấc ngủ với lo âu và mệt mỏi, bạn kết thúc bằng một câu nguyện thầm cảm ơn vì một ngày được sống, thì chính bạn, không cần công cụ nào, đã trở thành một bộ điều hòa vi mô cho từ trường hành tinh. Chúng ta không cần đợi đến khi thảm họa xảy ra mới bắt đầu thay đổi, cũng không cần quá nhiều người để khởi đầu cho một sự cộng hưởng. Chỉ cần 1% hoặc thậm chí nhỏ hơn, những người tỉnh thức, hành động mỗi ngày bằng sự tĩnh lặng, nhận thức và nhân ái, thì toàn thể có thể chuyển mình. Trái đất không phải máy móc, nó là một sinh thể. Và bạn, với từng cảm xúc và nhịp đập trái tim, chính là thành phần ảnh hưởng đến nhịp sinh học của nó. Từ bây giờ, hãy sống như thể bạn đang góp phần giữ nhịp cho cả hành tinh. Đó không phải là lý tưởng, đó là lựa chọn sinh tồn duy nhất trong kỷ nguyên hỗn loạn rung động đang đến gần. Nếu bạn cảm thấy có điều gì đó đang chuyển động, không chỉ ngoài kia, mà cả bên trong chính mình, hãy để lại suy nghĩ bên dưới. Đăng ký kênh Tham Bit để không bỏ lỡ những phân tích sâu hơn, khách quan hơn về những điều đang âm thầm định hình tương lai của nhân loại.